Thì cái chỉnh tốc độ nó mới tốc độ 1. Với tốc độ 1 để cho nó chậm. X1 nha. Chưa phải cài chốt lại. Còn chốt đằng sau nữa chị. Rồi con nãy giờ con cài cho tôi hả? Thối không? Sao nó ra xéo vậy? Cũng Không, cắt tại được. cái này cái bó em nghĩ chắc nó không chặt á. Mà nó cắt mấy cái đệm này là vừa vừa nè, xéo thôi. Tại nó bị nó mình bó Do không mình có đặt thẳng xéo đó. luôn. Đúng rồi, nó bị xéo. Bó chặt hơn ha. Chị đừng đẩy cái ống, chị đẩy tay chị đè xuống luôn á, nó giữ được cái hình. Cái này thì nó sẽ hết hơn. Đúng rồi.